So sánh diễn xuất của ba nữ diễn viên Đàm Tùng Vận, Dương Tử và Lưu Thi Thi trong phim truyền hình. Khi thảo luận về diễn xuất của ba nữ diễn viên Đàm Tùng Vận, Dương Tử và Lưu Thi Thi trong phim truyền hình, chúng ta có thể cảm nhận rõ ràng phong cách diễn xuất độc đáo và cách diễn giải khác nhau của họ về các nhân vật. 1. Ngoại hình ăn uống chân thực của Đàm Tùng Vận. Đàm Tùng Vận để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả với vẻ ngoài ăn uống chân thực của mình. Cô nhai trước ống kính như thể đang thực sự thưởng thức một món ăn ngon. Màn trình diễn này không chỉ làm tăng thêm vẻ ngây thơ, dễ thương của nhân vật mà còn khiến khán giả cảm nhận được tình yêu của cô với đồ ăn. Phương pháp diễn xuất của Đàm Tùng Vận chắc chắn làm cho nhân vật trở nên sống động và ba chiều hơn, như thể nhân vật đang thực sự đứng trước khán giả, chia sẻ niềm hạnh phúc và hài lòng của mình với khán giả. 2. Màn trình diễn táo bạo của Dương Tử. Cảnh ăn uống của Dương Tử trong Sauvignon Blanc cũng khó quên. Bất kể hình ảnh trông như thế nào, cô đã tạo thành công hình ảnh ba chiều của nhân vật. Diễn xuất táo bạo của Dương Tử không chỉ giúp khán giả thấy được nét tính cách, trạng thái cảm xúc của nhân vật mà còn khiến khán giả cảm nhận được sự chuyên nghiệp của cô trong vai trò diễn viên. Sự dũng cảm và chuyên nghiệp của cô khiến người ta ngưỡng mộ vì cô sẵn sàng hy sinh hình ảnh của mình cho vai diễn. 3. Đồ ăn giả của Lưu Thi Thi. Ngược lại, diễn xuất của Lưu Thi Thi trong cảnh ăn uống có vẻ hơi chiếu lệ. Cô chọn cách giả vờ ăn. Điều này trái ngược hoàn toàn với lối diễn thực tế của hai nữ diễn viên. Đầu tiên, mặc dù kiểu trình diễn này có thể được thúc đẩy bởi một nhu cầu cốt truyện cụ thể hoặc sự hướng dẫn của đạo diễn, nhưng trong mắt khán giả, nó thiếu tính chân thực và đáng tin cậy. Phong cách diễn xuất của Lưu Thi Thi có thể khiến khán giả đặt câu hỏi về cảm xúc và địa vị của nhân vật, từ đó ảnh hưởng đến trải nghiệm xem toàn bộ bộ phim. Diễn xuất của ba nữ diễn viên Đàm Tùng Vận, Dương Tử và Lưu Thi Thi trong phim truyền hình đều thể hiện phong cách diễn xuất khác nhau và cách diễn giải nhân vật khác nhau. Vẻ ngoài ăn uống chân thực của Đàm Tùng Vận thể hiện sự ngây thơ và dễ thương của nhân vật. Cách diễn xuất táo bạo của Dương Tử đã tạo nên thành công hình ảnh ba chiều của nhân vật, trong khi việc ăn uống giả tạo của Lưu Thi Thi có vẻ chiếu lệ hơn, trái ngược hoàn toàn với hai nữ diễn viên đầu tiên. Với tư cách là khán giả, chúng ta có thể cảm nhận được những trải nghiệm cảm xúc khác nhau và sự thích thú về mặt thẩm mỹ từ màn trình diễn của họ. Đó cũng là nét hấp dẫn của nghệ thuật phim truyền hình. Tin 02, phim Tạm biệt Nicola, với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Yến Nhi, hãy dũng cảm và nhìn về phía trước. Phim Tạm biệt Nicola, Lý Yên, do Đàm Tùng Vận thủ vai, đi trượt tuyết cùng cha cô Lý Bá Vũ, do Ngô Kinh thủ vai. Trong quá trình trượt tuyết, Lý Yên đang đeo tai nghe. Từ góc nhìn của Lý Bá Vũ, anh ấy đã nhìn thấy một vài con kền kền đang bay. Anh ấy nhận ra rằng có một vách đá bên dưới. Anh ấy gọi cho Lý Yên, nhưng Lý Yên không thể nghe thấy anh ấy. Anh lao tới chỗ Lý Yên và ra hiệu dừng lại với cô. Lý Yên dừng lại, nhưng anh đột nhiên ngã xuống. Lý Bá Vũ được cứu sau một thời gian dài điều trị, tốn rất nhiều tiền nhưng cuối cùng vẫn còn rất ít hy vọng chữa trị. Trong cơn tuyệt vọng, mẹ của Lý Yên là Pen Yang Kiêu, do Yến Nhi thủ vai, đã đồng ý từ bỏ sự đối đãi. Một con chó đến gặp Lý Yên nhưng mẹ cô không đồng ý nuôi nó và đuổi con chó ra ngoài. Lý Yên nói rằng đó là con chó của cô nên cô đã giữ con chó trong cửa hàng và đặt tên cho nó Cola. Gia đình họ điều hành một cửa hàng choan choan. Sau khi lão Ly rời đi, việc kinh doanh trong cửa hàng không mấy khả quan. Thầy Pen định cho người khác kinh doanh nhưng Lý Yên không đồng ý. Khi có người đến xem cửa hàng, Lý Yên cố tình nói rằng cửa hàng không tốt. Mẹ cô đã nhốt Lý Yên lại. Cốc đi theo Lý Yên và tìm đến cửa hàng nơi Lý Bá Vũ mua gia vị. Mọi người đã thử nhiều lần nhưng vẫn không được như ban đầu. Cốc đẩy một chai cốc xuống và nếm lại. Vâng, Lý Yên gặp một chàng trai Trương Hoài Quân, do Chiang Long thủ vai. Lý Yên định bán chiếc ván trượt của mình và đến cửa hàng để hỏi giá.
Khi gặp Trương Hoài Quân đang sửa ván trượt của mình, Lý Yên đã dễ dàng sửa chữa chiếc ván trượt của Trương Hoài Quân bằng keo. Vì điểm của Lý Yên tụt dốc nên cô Pen đã cãi nhau với cô. Cô Pen nói cô vô trách nhiệm và nói rằng cô không muốn thi đại học sẽ không thi. Lý Yên cãi nhau với cô ấy và bỏ đi với cốc trên tay. Lý Yên vốn định đến nhà bạn thân, nhưng nhà bạn thân quá ồn ào nên cô đã đến nhà Trương Hoài Quân. Ngày hôm sau, người bạn thân nhất của tôi và thầy Pen đến gặp tôi. Lý Yên đau khổ vì mẹ cô đã đồng ý từ bỏ việc điều trị cho cha cô. Cô cũng cảm thấy có lỗi và hối hận, nếu không cứu cô, cha cô có lẽ đã không chết. Cô mong bố cô sẽ ở đây và làm mọi thứ trong khả năng của mình để cứu ông, để cô bớt mặc cảm. Lý Yên từng bước đến trường, tham gia kỳ thi tuyển sinh đại học và không còn liên lạc gì với Trương Hoài Quân. Sau đó, cô vào Đại học Y và Trương Hoài Quân chọn lực lượng hàng không. Trong khi Cốc và mẹ cô đợi Lý Yên, thời gian trôi qua, Cốc ngày càng già đi và mẹ cô cũng vậy. Một ngày nọ, Lý Yên phát hiện ra chú Trang Ping đang ở bên cạnh mẹ cô. Mẹ nói, dẫn Lý Nham đi tìm Trương Hoài Quân. Lý Yên và Trương Hoài Quân sắp kết hôn, mẹ cô đã lấy của hồi môn mà cô đã dành dụm cho cô mỗi năm. Họ dành dụm được 30 gram vàng cho con gái mình. Lý Nham lấy điện thoại di động ra bấm số của bố cô, điện thoại reo lên, cô nghe thấy tiếng điện thoại từ nhà truyền đến. Lý Yên thấy trong điện thoại có rất nhiều tin nhắn, đều là do mẹ cô kể cho bố cô, trong đó có Coca-Cola, công thức bí mật của quán Choan Choan và sự khao khát của mẹ cô đối với cha cô. Lúc này, Lý Yên đã tìm thấy mẹ cô và ôm cô vào lòng. Có lẽ lúc này cô mới nhận ra mẹ mình đã vất vả như thế nào, mẹ chính là người nhớ bố cô nhất. Thật đau đớn khi mẹ tôi ký nó. Cô là bị ung thư não, bác sĩ đề nghị an tử. Coca bỏ đi, lúc này, Lý Yên đã trưởng thành và trưởng thành. Công ty của Cốc và sự thân thiết với Cốc đã xoa dịu nỗi đau mất cha của cô. Hành vi của Cốc trùng lặp với hành vi của cha cô, điều này mang lại cho cô một khoảng thời gian đệm. Cô cũng hiểu rằng mình phải dũng cảm, nhìn về phía trước và giải quyết vấn đề.